Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc khăn len. Thì mới nhìn các bạn cảm giác là cái hoa văn này giống như là mình đan ha. Thì mình sẽ sử dụng cái mũi móc giả đan, khăn của mình khá là mềm và ấm nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái chất len nó sẽ không có bị xù lông, cho nên các bạn nào mà mới học thì các bạn có thể yên tâm là sẽ không phải mua nhầm cái loại len bị xù nha. Và đặc biệt là cái hướng dẫn mũi này thì nó khá là đơn giản, dành cho người mới bắt đầu có thể học và làm được một chiếc khăn len ha. Nếu bạn nào muốn làm cả combo khăn và nón thì các bạn tìm lại video mình hướng dẫn móc nón, mình đã đăng trước ở trên kênh mình ha. Đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 4 cuộn len. Ở đây cái cỡ len là 4mm nhé các bạn. Mỗi một cuộn như thế này là 100g. Kim móc các bạn chuẩn bị cho mình kim móc 7.0mm. Các bạn đừng có nhầm giữa kim 7.0mm và kim 7/0 nha. 7/0 thì nó chỉ tương đương tầm khoảng 4mm thôi ha. Kéo nè, kim may len và thước đo nha các bạn. Bạn nào có nhu cầu mua hàng thì các bạn có thể vào trang web của mình. Mình để cái đường link trên màn hình hoặc là dưới phần bình luận ha. Hoặc là các bạn có thể liên hệ qua Zalo, Facebook, mình cũng để trong màn hình luôn nha. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm ha. Các bạn có thể dùng cái sợi len từ phía ngoài này các bạn móc luôn. Còn nếu như các bạn không thích cái sợi len mà nó hay lăn vòng tròn á thì các bạn có thể lấy len từ ở trong lõi ra. Thì khi mà lấy len từ trong lõi thì có thể nó sẽ rút ra một nồi ha. Thì các bạn cũng vẫn sẽ tìm cái sợi len, cái đầu len đó rồi các bạn móc. Còn cái nồi đó các bạn cứ để qua một bên, đến khi nào mà các bạn móc xong một lát thì nó sẽ hết, nó sẽ hết. Rồi các bạn vậy móc nó sẽ dễ hơn nha. Lưu ý cho mình là khi các bạn làm các bạn móc cái sợi dây len từ ở ngoài vào á, thì các bạn nên nhớ là lúc mà mình làm cái tua rua thì các bạn cũng lấy sợi len ở ngoài. Tại vì nếu mà các bạn lấy sợi len trong ruột á, thì nó sẽ cái tua rua của mình nó sẽ không được thẳng nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ gầy cho mình 200 mũi bính nha. Các bạn móc lỏng tay thôi, đừng có siết quá. Cũng đừng có lỏng quá nha các bạn. Mình biết mới học thì sẽ hơi khó một tí. Nếu như các bạn siêng thì các bạn có thể điều chỉnh lại ha. Nếu như mà sau khi móc xong một hai hàng mà các bạn thấy sản phẩm nó chưa ưng ý thì các bạn có thể tháo ra làm lại. Rồi, hàng thứ nhất các bạn mà móc cho mình thêm một mũi nữa nha. Sau khi móc 200 mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi nữa, một mũi bính nữa là tổng cộng 201 mũi. Cái mũi bính này là tương đương với lại chiều cao của một hàng đơn nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái mũi móc. Mũi móc này thì mình cũng không biết tên gọi đó là gì. Thì cách móc thì nó gần tương tự như là mũi đơn, nhưng mà lại có móc một cái sợi dây như thế này thì giống như mũi nửa kép, nhưng mà móc thì không giống mũi nửa kép ha. Thì mình gọi chung ở đây là mũi đơn cho dễ nha các bạn. Các bạn bỏ mũi bính đầu tiên, các bạn móc từ mũi bính số 2. Cái tay mình cầm ghi chân cái sợi này nè, tay ngón giữa này ở đây cầm đây, còn ngón bên tay trái thì mình cầm ở chỗ này, để khi mình móc cái sợi này mình kéo qua luôn ha.
Tiếp theo hàng số 2 các bạn gầy lên cho mình một bính. Cứ mỗi lần mình lên một hàng mới thì các bạn sẽ gầy lên một bính ha. Rồi các bạn sẽ quay sản phẩm lại. Mình móc tương tự như hàng số 1 nha. Nhưng mà ở đây các bạn cầm cái mũi móc của mình như thế này nè. Các bạn sẽ móc vào mũi nửa mũi bên này nha. Nửa mũi phía sau này nè. Sau khi móc được dài mũi thì các bạn kiểm tra xem mình đã móc xong cái hàng số 2 thì ở cái hàng số 1 các bạn sẽ thấy nó nổi lên một cái đường bính như thế này là đúng nha. Nếu như mà nó nổi lên chỉ có nửa bính là các bạn xem là các bạn sai ở đâu á. Nó phải nổi lên một mũi đường bính như thế này, hai bên đều có ha. Đó. Còn ở phía mặt sau á, thì nó sẽ hốp vô như thế này nè. Một bên nó lòi ra, một bên nó sẽ bị lõm vào ha. Rồi tương tự như vậy các bạn móc đến hết hàng nha. Tiếp theo hàng số 3 các bạn cũng móc lên một bính ha. Móc tương tự hàng số 2 là mình sẽ móc cái nửa mũi phía sau này nè. Rồi sau khi móc xong được một đoạn thì các bạn sẽ thấy là cái đường này của mình nó cũng lòi lên một cái đường bính như thế này ha. Và phía sau nó cũng sẽ có một cái đường hõm. Các bạn xem so sánh giữa sản phẩm của các bạn với sản phẩm của mình á, thì xem nó có giống không, nếu như giống thì đúng nha các bạn. Những hàng còn lại các bạn cứ móc tương tự hàng số 2 nha. Hàng số 2 và số 3 này ha. Nó không có gì thay đổi. Thì sau khi móc hết một cuộn sợi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nối sợi, là cách là các bạn hết rồi các bạn buộc làm sao đó để cho mình móc tiếp ha. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cho sản phẩm của mình nhìn nó gọn gàng, nó đẹp hơn, nó không có bị thấy cái mối nối ha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nối cuộn len mới vào ha. Thì ở đây khi các bạn móc mình còn ngắn như thế này, để mình móc thêm một mũi nữa. Cái sợi cũ này các bạn quấn thêm cho mình một vòng như thế này ha. Xong rồi mình cũng làm như là mình móc một mũi bình thường, nhưng mà cái mũi len này mình không móc nữa, mà mình để trên kim á. Các bạn dùng cái cọng len mới cho mình, các bạn móc vô luôn ha. Rồi các mũi còn lại thì các bạn vừa móc, các bạn vừa kẹp hai cái sợi thừa này nè, để trên kim như thế này ha.
Sau khi nói xong thì các bạn thấy ở trên này thì nó hơi to hơn những chỗ bình thường khác, tại vì mình luồn hai cái sợi thừa vào đây nè. Rồi các bạn xem rút sợi thừa xem là nó có dư quá hay không ha. Các bạn rút cho nó thẳng. Bây giờ các bạn muốn giấu hết sợi thừa cũng được, hoặc là các bạn muốn cắt đi cũng được ha. Để cho an toàn thì mình sẽ móc thêm khoảng 2 mũi nữa rồi mình mới cắt cái sợi thừa. Sau khi móc xong 29 hàng thì mình sẽ đo sản phẩm ra nha các bạn. Ở đây các bạn nên đo cái phần giữa giữa khăn, các bạn đừng có đo phần đầu khăn nha. Đầu khăn thì mình cảm thấy nó hơi to hơn cái phần giữa. Thì mình đo nó tầm khoảng được hơn 20 cm, gần 21 cm ha. Đấy. Thì đến đây thì mình tạm dừng. Mình còn chừa một mớ len như thế này để mình làm đầu tua rua cho khăn nha. Còn nếu như mà bạn nào mà không thích làm tua rua thì các bạn móc đến hết len thì thôi nha các bạn. Rồi cái chỗ mà mình móc xong nè, thì nếu như mà các bạn không làm tua rua á, các bạn cắt một cái đoạn dài vừa cỡ tầm khoảng 20 cm, sau đó các bạn dùng cái kim mai len á, các bạn rút sợi ra, các bạn dùng cái kim mai len, các bạn luồn vô cái sợi len, sau đó các bạn giấu cái sợi thừa đi ha. Còn nếu như mà các bạn làm tua rua như mình thì các bạn cứ để hai cái đầu khăn bình thường như thế này ha. Ủa? Hai đầu khăn nó nằm bên này luôn. Rồi, hai cái đầu khăn nằm bên này luôn ha. Thì thì các bạn sẽ giấu hai sợi thừa đi. Còn nếu như mà các bạn làm tua rua thì các bạn sẽ làm giống như mình. Rồi vừa nãy là mình đã làm thử một cái ha. Bây giờ các bạn làm á, bên nào thì các bạn làm một bên nha, để cái nút thắt của mình đó. Các bạn sẽ lấy một cái sợi dây cho mình, một sợi dây dài tầm khoảng 75 đến 76 cm ha. Cái dây đầu thì mình đo, còn những dây sau thì mình cứ lấy cái dây đó mình kéo dài ra rồi mình chập vô luôn, mình không cần phải đo nữa nha các bạn. Mình chỉ đo một cái dây đầu mình làm thử thôi, còn những cái dây sau á các bạn cứ lấy cái dây 75 đó, các bạn đo dài ra. Rồi, cái dây này là 75 ha. Các bạn gập đôi lại như thế này. Các bạn gập lại thêm một lần nữa là nó tổng cộng là chỗ này là nó 4 sợi ha. Cái này làm cái nút khăn này dày thưa là tùy theo các bạn thích như thế nào nữa ha. Ở đây thì mình làm minh họa cho các bạn xem. Sau khi mình làm xong một bên á, thì mình phát hiện là thứ nhất là mình bị thiếu len nha. Nếu như mà mình mỗi một hàng mà mình làm một cái nút thắt như thế này thì sẽ bị thiếu len. Thứ hai thì nó sẽ là quá dày, với lại nó sẽ bị to cái sản phẩm của mình, hai cái đầu khăn đó các bạn. Cho nên mình quyết định là mình chỉ lựa những cái đường sống nổi như thế này rồi mình làm một nút như thế này thôi ha. Đó. Đây là cái đầu khăn bên này, mình bỏ trống chỗ này luôn. Tại vì nếu như mình làm chỗ này thì nó sẽ dư. Còn bên này thì không có chỗ nào thì mình sẽ kẹp chung vô luôn nè.
kẹp chung cái cọng bên này luôn ha, các bạn ngoéo vô chung cái nút thắt của mình luôn cho nó đừng có bị tuột ra nha.